cập nhật mới giúp học viện comeback mạnh mẽ trong meta cuối mùa. Trong mùa 13 đấu trường chân lý, học viện được coi là đội hình cần khá nhiều yếu tố để có thể sử dụng, một trong số đó chính là trang bị tài trợ trong mỗi trận đấu. Bởi nếu muốn sử dụng học viện một cách hiệu quả, người chơi cần có những trang bị tài trợ mạnh mẽ cũng như phù hợp cho Heidinger hoặc Jace. Bất ngờ là trong phiên bản cuối cùng của mùa 13, Easter egg mà Riot Moddog từng tiết lộ về học viện đã xuất hiện. Chi tiết hơn về việc này, trang bị tài trợ của học viện không còn bị giới hạn trong những trang bị đơn lẻ như trong quá khứ, mà giờ đây trang bị tài trợ có thể là găng đạo tặc, trang bị cực kỳ mạnh mẽ và có thể sử dụng với bất kỳ vị tướng nào. Đặc biệt là nếu được kết hợp cùng với một số lõi như Donny đóng giày kết hợp với Pandora, người chơi sẽ có một sàn đấu đầy ắp găng đạo tặc với những trang bị lý tưởng cho từng vị tướng. Cộng thêm sức mạnh của học viện với những trang bị tài trợ tăng khuyết đại sát thương, đây được coi là một trong những đội hình vô cùng mạnh mẽ trong meta cuối mùa 13.